Hey, xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ show cho anh em những thông tin về sĩ quan mới nhất sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 12.5 sắp tới đây. Ok, trước khi bắt đầu vào video clip thì các bạn đừng quên để lại những nút like, share và subscribe channel của mình nhé. Nào, let's go. Rồi, đây là một sĩ quan trong số 2 sĩ quan sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 12.5 sắp tới đây. Thì đây là sĩ quan có tạo hình rất là đẹp. Đây là một trong 2 sĩ quan. Và trong video clip này thì mình sẽ cùng nhau phân tích anh chàng là Rogi Edge, xem là anh chàng này sẽ có điều gì đặc biệt nhé. Ok. Rồi, xem nào, anh chàng này thì sẽ phải lấy được thông qua là việc các bạn nâng cấp bất kỳ một đơn vị lính nào, mặt đất nào, lục quân nào lên level 80 là chúng ta đã có thể mở khóa được anh chàng này rồi. Đấy, đây là một trong số những sĩ quan miễn phí các bạn ạ. Đó, đây là tạo hình của anh chàng có tên là Mason Walker. Đây là một sĩ quan thuộc thế hệ thứ 5, một trong số những sĩ quan thế hệ thứ 5 đầu tiên xuất hiện ở trong trò chơi game này ở phiên bản 12.5 các bạn nhé. Và anh chàng này là thuộc phe Liên minh Tự do, có 3 cái thuộc tính là dành cho bộ binh, chiến đấu ở trên cánh đồng và có khả năng tấn công rất mạnh. Và chúng ta sẽ cùng xem là kỹ năng của anh chàng này như thế nào. Rồi, ngầu lòi quá. Rồi, đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này sẽ gây ra một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan có hệ số là 1800, đồng thời gây ra một hiệu ứng có tên là nứt giáp. Cái hiệu ứng này nó giống với anh chàng là Tử Sáo Châu và cô nàng Lữ Thần Chiến Tranh mà chúng ta đã có từ trước đây. Và đối với những mục tiêu bị hiệu ứng này tác động thì sẽ bị giảm kháng sát thương của bản thân đi 20% trong 7 giây. Một cái con số giảm khá lớn. Và nếu như mục tiêu đó đã bị cái hiệu ứng này rồi thì cái kỹ năng này nó sẽ reset lại cái thời gian bị tác động đó, đồng thời gây ra thêm một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan là 400 nữa. Thì cái này có thể đi kèm học tập cái kỹ năng của cô nàng Lữ Thần Chiến Tranh cho anh chàng này học thì khả năng là tỷ lệ gây ra khá nhiều. Ok. Rồi, kỹ năng thứ hai là một kỹ năng dạng cân bằng và chỉ có thể học cho các đơn vị bộ binh thôi. Là chúng ta sẽ tăng đòn tấn công thường lên 25% và tăng kháng của đòn tấn công thường lên 25% nữa. Như vậy là các đơn vị xe tăng và trực thăng khi đối đầu với các đơn vị bộ binh nó sẽ khó khăn hơn rất nhiều, khi mà các viên đạn bắn từ các xe tăng bắn vào các lô cốt của bộ binh nó sẽ gây ra ít sát thương hơn. Đồng thời là các cái đòn sát thương tay của các con bộ binh nó sẽ khỏe hơn khá là nhiều. Và cái chỉ số ở đây nó đang là 25% để chứng tỏ rằng một sĩ quan là thế hệ thứ 5 nó có nâng cấp lên cái chỉ số này. Và kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng tấn công có thể được học cho tất cả các đơn vị. Nó sẽ là gây ra sát thương cho các đơn vị xe tăng và bộ binh lên thêm 25% nữa. Cái kỹ năng này nếu như các bạn có thể học cho pháo chống tăng khi chúng ta đặt ở trong căn cứ để phòng thủ căn cứ chẳng hạn, thì chúng ta có thể bắn vào các đơn vị xe tăng hạng siêu nặng của kẻ địch. Nó sẽ gây ra được lượng sát thương khá là lớn đấy. Và kỹ năng thứ ba, kỹ năng thứ tư trong cái bộ kỹ năng này đó là gì? Tăng độ chính xác của phát bắn của đơn vị bộ binh, đồng thời là tăng tốc độ di chuyển của đơn vị bộ binh này lên 10%. Cái độ chính xác phát bắn này nó sẽ tác động gián tiếp đến cái hỏa lực cuối cùng sinh ra và cái tỷ lệ gây ra sát thương cho mỗi đòn bắn của các đơn vị bộ binh. Thì chúng ta cũng đã có những cái sĩ quan mà có khả năng tăng cường cái độ chính xác của phát bắn này. Nhưng tuy nhiên là cái kỹ năng này là dạng kỹ năng đặc biệt và chỉ áp dụng cho đơn vị bộ binh thôi. Và kỹ năng dạng chiến thuật thức tỉnh, khi chúng ta đánh thức được anh chàng này thì nó sẽ có 75% cơ hội khi mà chúng ta tấn công vào kẻ địch. Đó là giảm cái thời gian tải kỹ năng sĩ quan đi 0,5 giây. Và đặc biệt nhất là gì? Cái kỹ năng này có thể được lặp lại mỗi 2 giây. Wow, nó không giống với các kỹ năng của các tướng pháo binh mà chúng ta đã từng xem trước đây về cái hiệu ứng này, là cứ 2 giây nó có cơ hội giảm được 0,5 giây để tung ra kỹ năng sát thương của sĩ quan. Đấy. Như vậy là trong trường hợp đẹp nhất là cái thời gian để tung ra sát thương kỹ năng sĩ quan của anh chàng này nó sẽ rơi
vào cỡ 5,5 giây. Trong trường hợp là chúng ta chưa học bất cứ một kỹ năng giảm thời gian nào cả, mà chỉ có dựa vào mỗi cái này thôi. Tức là cứ 5,5 giây là chúng ta đã tung ra một lượng sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 1.800. Và đồng thời nếu như mục tiêu đó đã bị dính sát thương, dính cái hiệu ứng lứt giáp rồi thì nó lại ăn thêm 400 nữa. Một cái con số là khá lớn, một lượng gây ra cực kỳ lớn. Và mình nhìn vào cái bộ kỹ năng này thì mình có thể hình dung ra ngay là sau này các bạn, những người chơi mà chuyên về bộ binh, chúng ta có thể xây dựng một đội hình về sát thương kỹ năng sĩ quan của bộ binh. Một đơn vị bộ binh mà chuyên gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan luôn. Chúng ta có thể bắt cặp với cô nàng này, dành cho các đơn vị bộ binh được, hoặc là anh chàng này dành cho các đơn vị bộ binh gây ra một lượng sát thương cũng khá cao. Ok, đấy thì đối với các đơn vị bộ binh mình thấy đây là một trong số những cái sự bổ sung khá là đáng giá dành cho đội hình của bộ binh để thay thế cho cô nàng Bạch Lang mà các bạn đã sử dụng ở thời kỳ đầu của trò chơi. Và đồng thời nếu như nhiều người chơi chúng ta không có điều kiện để đánh thức được cô nàng tóc đỏ thì đây chính là một sự bổ sung khá là tuyệt vời và cực kỳ tuyệt vời dành cho tất cả những người chơi mà theo cái dòng bộ binh này. Và đây là dòng bộ binh tấn công chứ không phải là bộ binh phòng thủ nhá, các bạn lưu ý. Về học tập kỹ năng sĩ quan thì đối với anh chàng này mình có khá là nhiều cách để các bạn có thể học tập kỹ năng sĩ quan của các sĩ quan khác. Ví dụ như ở trên màn hình các bạn đang được nhìn thấy, mình có thể tư vấn một vài cái bộ học tập kỹ năng sĩ quan tùy thuộc vào điều kiện của mỗi người. Thứ nhất là chúng ta có thể triển khai một kỹ năng đặc biệt. Ví dụ như kỹ năng giảm thời gian tung ra kỹ năng sĩ quan của anh chàng gấu điên này. Cái kỹ năng này nó sẽ chỉ được tác động mỗi 8 giây một lần, nhưng mà mỗi lần giảm của nó sẽ là giảm 1 giây luôn. Điều đó nó sẽ kết hợp với kỹ năng sĩ quan bản thân của anh chàng này thì nó có khả năng giảm xuống còn cỡ nếu như trong thời gian đẹp nhất thì nó sẽ là 4,5 đến 5 giây là chúng ta đã tung ra một đợt kỹ năng sĩ quan mới nữa rồi. Và không có điều gì phù hợp hơn, đó chính là cái kỹ năng tăng cường sát thương kỹ năng sĩ quan của cô nàng tóc đỏ. Đây chính là cái kỹ năng làm nên tên tuổi của cô nàng tóc đỏ, đồng thời nó bổ sung rất lớn vào phần sát thương kỹ năng sĩ quan dành cho anh chàng này khi mà chúng ta có thể tấn công vào kẻ địch. Hoặc là cách học thứ hai, các bạn có thể học kỹ năng đặc biệt của cô nàng Nguyễn Thu Sương. Cái kỹ năng này nó là dạng cover và hỗ trợ cho những đơn vị đồng minh xung quanh nữa. Ngoài việc là tăng cường 10% hỏa lực cho chính bản thân anh chàng này thì nó cũng bổ sung thêm hỏa lực cho những đơn vị xung quanh của đơn vị bộ binh này. Đây là một trong số những cái kỹ năng khá là tuyệt vời. Và cuối cùng là đơn giản, các bạn chỉ cần học cái kỹ năng tăng cường sát thương và kháng sát thương của ông chú Ivankov. Đây là một kỹ năng đặc biệt khá là đáng giá các bạn nhé. Và một số người chơi cũng có thể học tập kỹ năng đặc biệt của anh chàng kiếm mảnh cạnh sắc khi mà tăng cường sát thương của đòn tấn công thường lên 15% và tỷ lệ chí mạng thêm 20% nữa. Nâng cái điểm chỉ số của đòn tấn công thường lên thành 40%. Thế thì dựa vào cái kỹ năng này thì các bạn cũng có thể là học tập cái đòn tấn công thường của anh chàng Svalin cũng được, nhưng mà mình có lẽ là chúng ta sẽ nghiêng nhiều hơn vào cái việc là gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan, bởi vì tận dụng cái kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này thì nó sẽ đáng giá hơn là rất là nhiều. Trong video clip vừa rồi thì các bạn đang được nhìn thấy một số cái gợi ý về học tập kỹ năng thôi, còn thực chất thì trong thực chiến đấu thì chúng ta sẽ cần phải linh hoạt để mình tìm kiếm được một bộ kỹ năng làm sao phù hợp với anh chàng này. Và dĩ nhiên chúng ta còn phụ thuộc vào sĩ quan phụ nữa. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video kiểm thử về anh chàng này đi kèm với sĩ quan phụ nào thì là sẽ là hợp lý nhất trong khi đối đầu với các đơn vị xe tăng. Ok, rồi hy vọng là với những thông tin như vừa rồi thì các bạn đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng để đánh thức anh chàng này. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.